Xin chào tất cả các bạn, Thu Thủy đang có mặt tại xưởng sản xuất của POV Body 2Y và ngày hôm nay Thu Thủy có mặt ở đây để kiểm tra về chất lượng cũng như bao bì trước khi sản phẩm đến tay người tiêu dùng. Và tiêu chí của chúng tôi là mang đến sự an toàn và an tâm đến tay người tiêu dùng.